Rồi, bây giờ chúng ta qua cái phần quan trọng đây. Ứng dụng của hệ thống nhúng. Hồi nãy mình có nói sơ qua đó. Hệ thống nhúng được ứng dụng ở đâu? Chúng ta sẽ thấy rằng hệ thống nhúng mình có thể bắt gặp ở mọi nơi. Ví dụ như đơn giản nhất, nó nằm ngay trong túi của các em. Đó là cái điện thoại di động. Bên trong cái điện thoại di động nó có gì? Nó có vi xử lý nè, hoặc là vi điều khiển nè, nó có ROM nè, nó có RAM nè, rồi nó có cái bàn phím nè, nó có cái màn hình nè, rồi nó có bộ phận xử lý âm thanh nè, phát âm nè, vân vân, bộ phận truyền phát nè. Tất cả mọi thứ nó đúng định nghĩa của một hệ thống nhúng. Một cái điện thoại chính là một hệ thống nhúng. Theo đúng định nghĩa, nó là một cái máy tính, bên trong nó có đầy đủ tất cả những cái thiết bị ngoại vi, những cái I/O, những cái CPU rồi vân vân, tất cả mọi thứ đều có hết. Có chương trình bên trong luôn, nhúng bên trong luôn. Và nó làm nhiệm vụ gì? Điện thoại làm nhiệm vụ gì cơ? Một cái điện thoại nó làm nhiệm vụ gì? Nghe gọi này. Để nghe và gọi. Những cái điện thoại thế hệ đầu tiên á, mà bây giờ mình hay gọi là điện thoại cùi bắp á, là nó chỉ làm nhiệm vụ nghe gọi thôi, không có nhiệm vụ gì khác. Ngay cả cái vụ mà nhắn tin nó cũng không có nữa. Cái tin nhắn SMS của mình á, bây giờ các em thấy điện thoại nào cũng nhắn tin được, đúng không? Dạ đúng rồi. Nhưng mà những cái điện thoại đời đầu tiên là không có chức năng nhắn tin luôn, không có chức năng nhắn tin này. Mặc dù mình biết bây giờ một cái điện thoại cơ bản, một điện thoại của bắp đều có tin nhắn hết, đều có thể nhắn tin hết, nhưng mà điện thoại lúc đó không có. Các em có biết là khoảng năm 95, 96, 97 là muốn nhắn tin á là phải sử dụng một cái thiết bị riêng. Rồi khi mà cần nhắn tin tới người nào đó thì mình mới gọi một cái số tổng đài, mình yêu cầu nhắn tới con số nào đó, nhắn tới cái máy nhắn tin số mấy đó, giống như số điện thoại gì đó. Cái nội dung tin nhắn gì thì cái tổng đài nó sẽ làm nhiệm vụ đó, và lúc đó cái người được nhắn á nó mới có thông tin, nhưng mà thông tin đó không giấu nha, không có dấu, không gọi dấu tiếng Việt luôn. Rồi cái người nhận á, nhận được mới bắt cái điện thoại lên để gọi cho người nhắn. Nó rất phiền phức, cái thời điểm đó rất là phiền phức. Năm 97 vẫn chưa có tin nhắn trên SMS trên cái điện thoại, nên phải sử dụng một cái máy nhắn tin riêng. Bây giờ các em có nhìn thấy cái máy nhắn tin đó không? Không hề. Không không, tại vì sao? Kiểu bây giờ nó hiện đại rồi, nó không còn dùng mấy cái đấy nữa này. Ok, bây giờ bất kỳ một cái điện thoại nào cũng có thể nhắn tin SMS, và thậm chí bây giờ ta không thèm nhắn tin SMS luôn. Bây giờ ta dùng mấy cái app khác, ví dụ như là Zalo nè, hoặc là Line nè, hoặc là một số cái app nhắn tin khác. Bây giờ không thèm nhắn tin này. Các em thấy các em có hay sử dụng cái tin nhắn này không? SMS bây giờ có sử dụng không? Dạ có thầy ơi, dùng để đăng ký mạng. Ok, thỉnh thoảng thôi, chứ vì bây giờ là các em toàn nhắn trên Zalo không. Nhưng mà thời trước là nó là gì? Ok, rồi như thế là chúng ta thấy một cái điện thoại chính là một hệ thống nhúng ha. Nhưng nếu mà mình chỉ có một cái điện thoại thôi thì nó có gọi được cho ai không? Thí dụ ha, ví dụ như là các em đi lạc ở trong một cái sa mạc, trong túi các em có điện thoại đó, nhưng mà các em gọi cấp cứu, gọi cầu cứu được không? Dạ không. Không, tại sao? Tại vì không có tín hiệu thầy ơi. Tại vì không có tín hiệu. Mà tín hiệu đó từ đâu ra? Tín hiệu là do cột phát sóng ra thầy. Do cột phát sóng. Đây là những cái trạm BTS, những cái trạm thu phát sóng. Ở bên dưới của mỗi trạm vậy nè, nó có một hệ thống nhúng to đùng á, để nó điều khiển cái việc thu phát sóng. Hệ thống này nó cũng là hệ thống nhúng luôn, tại vì bên trong nó có CPU, có ROM, có RAM, có tất cả đầy đủ mọi thứ bằng cứng, và nó có phần mềm được thiết kế để làm cái nhiệm vụ là truyền phát thông tin. Khi mà cái điện thoại A bấm số cho cái điện thoại B thì từ cái điện thoại A đó nó mới phát sóng lên cái trạm BTS gần nhất, rồi cái trạm đó nó mới nhận cái tín hiệu đó và nó coi xung quanh đó có cái điện thoại B không. Không có thì nó sẽ chuyển phát đến cái trạm BTS kế tiếp. Trạm BTS kế tiếp nó cũng làm vụ gì, nhưng tới cái trạm cuối cùng nó tìm thấy cái điện thoại B nằm gần trong khu vực nó và nó kết nối, và lúc đó A với B có thể nói chuyện với nhau. Thì nhờ những cái hệ thống đó mà mình mới có thể gọi điện thoại được. Đó là cũng là hệ thống nhúng luôn, những cái trạm BTS như thế. Như thế tất cả mọi thứ đều là hệ thống nhúng hết. Đó là cái hệ thống thông tin liên lạc. Rồi bây giờ các em thấy mạng internet nó cũng có những hệ thống nhúng điều khiển luôn. Ví dụ như cái thiết bị access point, cái cục phát wifi ở nhà của các em á,
Nếu mà không có cục đó thì các em sử dụng internet được không? Internet di động được không? Dạ Được không rồi. thầy. Không. Thì cái đó nó cũng chính là hệ thống nhúng. Bên trong nó cũng có đầy đủ tất cả ROM, RAM, CPU rồi vân vân, có phần mềm chuyên dụng để mà nó làm cái nhiệm vụ đó. Nhân dân.